cần phải nói to. Mà đang ghi đấy, không sao đâu. Con nhắc lại nào. Con có thể tự giới thiệu con bằng tiếng Việt hoặc tự giới thiệu con bằng tiếng Anh. My name Quang Vĩnh. Okay. I am. How old are you? Con bao nhiêu tuổi? I am 5. Tuổi. No. Con vừa mới sinh nhật 6 tuổi rồi. Con vừa mới bước sang tuổi thứ 6 rồi. Con nói nào nhỉ? Con 6 tuổi ạ. Con 6 tuổi ạ. Okay. I am 6 years old. Đấy, cô đang hướng dẫn con. Cô vừa hướng dẫn con cách nói tiếng Anh để biết là để giới thiệu là con mấy tuổi đấy. Con chắc con. Đấy, con lắng nghe. Rồi, bình tĩnh nhá. Bình tĩnh nhá. Thế đầu tiên này, cô sẽ có số 6 sẽ là 6. Nào, đọc theo cô nào, đọc cùng với cô nào. 6. Nào. Cô không nghe được cô không nghe được tiếng nhỉ? Alo. Con không biết. Con không biết á. Nào, chỉ đọc nhìn cô này. 6. Đúng rồi. 6. Mẹ cũng nói được không? Mẹ cũng nói cùng với con. Con nói rất hay quá. Đúng rồi. Đấy. Đúng rồi, chính xác, giỏi luôn. Rồi. Đúng rồi. Con lại nhìn cô kìa. Ok, như vậy là vừa nãy mình giới thiệu được tên rồi này, mình giới thiệu được tuổi rồi đúng không? Nào con. Giỏi quá. Thế con đang ở đâu? Con ở thành phố nào? Where do you live? Con đang sống ở đâu? Con đang sống ở nhà con. Ở nhà con. Nhưng nhà con ở đâu? Nhà con ở Ruby 2. Ở thành phố nào? Con ở Hòa Bình hay ở Phúc Yên hay ở Hà Nội? Ở Thanh Xuân. Quận Thanh Xuân. Gia Lâm. Con ở Long Biên. Con ở Long Biên. Thực ra là cô đang ngồi nói chuyện với con đấy. Cô cũng đang ở Hà Nội này, cô ở Cầu Giấy đấy. Có dịp cô sẽ sang Long Biên chơi. Ở Long Biên có Mall đúng không? Có rất là nhiều siêu thị đúng không? Con đã đi đến đấy để mua đồ chưa? Rồi đúng không? Wow, rất là to đúng không? Cô thích nhất ở đấy là gì con biết không? Đồ ăn ở đấy cô thích nhất là gì? Là Vinhome. Đấy là Vinhome. Ok. Ở đấy cô thích sushi. Con ăn sushi bao giờ chưa? Có thích ăn món đấy không? Con thích món gì? Sashimi. Wow, ăn rất là ngon đúng không? Cô rất là thích đó. Ok, thì bây giờ nhá, cô lại hỏi tiếp, thế con có thích động vật không? Con cũng sợ nhất là động vật. Con sợ nhất là động vật á? Thế cô sẽ show cho con này xem con có sợ không nhá. Ok, I will show you this picture. What animal? Con mèo rất là dễ thương. Con mèo rất là dễ thương. Con mèo là gì trong tiếng Anh nhỉ? Cô quên mất rồi. Tự dưng cô quên mất, con nhắc cô được không? Con biết đấy. Đó chính là con mèo. Con mèo tiếng Anh gọi là gì? Con biết đấy. Mèo. Đúng rồi, nhưng mà tiếng Anh là gì nhỉ? Tự dưng cô quên mất, con nhắc cô được không? Đây là giúp cô với. Là gì nhỉ? Gì nhỉ? Con mèo. Giúp tí được không? Mẹ giúp con một tí được không? Tên con mèo trong tiếng Anh là cat. Cat. Ok. Nào, giỏi quá luôn. Thế là nhắc được cô rồi đấy. Ôi, bạn nhà mình giỏi ghê cơ ấy. Đấy, thế có gì phải ngại đâu, con giỏi như thế cơ mà. Chó là gì? Chó là gì? Không biết chó. Là gì? Bắt đầu bằng letter D này. Cô chỉ nhớ là letter D thôi. Cô thử quay sang con chó đi. Chó, nhưng cô đã không có hình con chó ở đây rồi. Đây là bạn mèo mà cô nuôi ấy. Đây là cô có đấy. Bạn ấy là con mèo mà cô nuôi đấy. Hôm nào cô sẽ cho con xem bạn mèo này nhá. Cô sẽ cho con xem bạn cat này nhá, được không? Thế bây giờ cô lại có thêm một bạn nữa là bạn này. Ok. Đây là con gì nhỉ? Con gì? Gấu. Gấu. Là tên. Yes.
Anh là gì? Là gì nhỉ? Nói tiếng Anh là gì? Con biết rồi mà. Thể hiện nào. Rất là giỏi cơ mà. Không biết, không biết. Chẳng lẽ lại nhắc suốt? Là dog. Là dog. Đúng Ừ. rồi. Ok. Con nói hay nhờ cô nhờ. Cô Thư Hà thấy con nói. Đúng rồi, rất là hay luôn. Em ơi, nhiều bạn á. Tên là Hu Linh à? Cô là cô Hà. Cô Wow. Thu Hà. Thế con đặt tên cho cô cũng được. Bây giờ con đặt tên thích gọi cô là Tại gì? vì là cô Linh là cô ở lớp A3 của con, tức là lớp mầm non A3. Và Nhưng mà con cũng mới chỉ gặp cô qua Zoom thôi, con chưa được gặp cô trực tiếp. ok. Thế bây giờ nhá, cô có cái hình ảnh này, cô có video này, cô muốn mở cho con xem, con có thích xem video không? Kìa, cô đang hỏi con. Dạ. Yes. Nào, bây giờ nhá, con thích xem con sẽ nói yes. Yes. Cô Yes. Tay nào, tay ở con đâu? Tay ở con like nào, thích nào? Đấy. Yes. Yes. Ok, rồi giỏi luôn. Mình sẽ cùng nghe thử nhá. Chúng ta sẽ cùng xem trong cái video này có gì ha. Ok. Nào, cô sẽ mở to lên cho con nào. Ok. Let's listen. Cùng nghe nào. Hương ạ, cô đang nói là con sẽ cùng nghe với cô cái video này đấy. Con có thích nghe không? Con có nghe được không? Dạ con chưa nghe được gì Không ạ. nghe. Ôi, Không nghe được gì cả. thế á. Chờ cô một Đúng rồi. Đúng rồi, vậy để đấy nó càng đi. Không, để để cô chỉnh xem. Không có tiếng, chờ cô một xíu thôi. Cô mở cho con nhé. Con nhớ tên cô chưa nhỉ? Cô gì? Cô Thu Hà. Cờ thứ hạ. Không sao hết. Nhớ. Ok, thế mình có nhớ là cat là gì không? Cat là Con mèo. giỏi quá. Ôi, bây giờ con nghe tiếng chưa? Ok, rồi cô sẽ mở cho con nhá. Cùng nghe cùng với nhau nhá. Con hát cùng với cô luôn nhá. Yes, trả lời cô nào bằng tiếng Anh nào. Yes. Yes. Okay, that's great. Yes. Đây là cái yes. Yes. Để cô hiểu là con Học mà nói hết cả bồ. Ủa, làm sao? Có vấn đề gì đâu mà phát Hồn cả ách rồi. Ôi dồi ôi. Rồi, bắt đầu đấy. Super simple learning. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a cow, E-I-E-I-O. What does a cow say? Meow. Oink. Oink. Moo. Moo moo. Ok, bạn ấy kêu là gì nhỉ? Bạn cow này bạn kêu là gì? Moo. Ok, nào lại một lần nữa nào. Moo. Đúng rồi, bạn bò kêu thế nào? Cô đang hỏi con. Mu mu. Moo, đúng rồi. Thế bạn bò chúng ta sẽ nói là cow, nhớ nhá. Lát nữa chúng ta sẽ đúng rồi, chính xác, giỏi luôn. Rồi cô sẽ nghe tiếp nha. Yes. Ok. Here and a moo moo there, here a moo, there a moo, everywhere a moo moo. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Gì tiếp theo? Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a horse, E-I-E-I-O. What does a horse say? The horse Woof, say. Woof woof. Moo, Moo. neigh. Neigh. A neigh neigh here and a neigh neigh there. Here a neigh, there a neigh, everywhere a neigh neigh. Ok, rồi thế bạn này là bạn gì nhỉ? Bạn này là bạn gì? Con gì đấy? Con Đúng rồi. Con gì nhỉ? Con gì nhỉ? Con ngựa. Đúng rồi, con ngựa này có màu gì nhỉ? Nâu. Đúng rồi, thế con ngựa màu nâu này nó kêu như thế nào? Nó kêu gì đấy? Này. Đúng rồi, nhê, đúng không? Ok. Vui mà đúng không? Chúng ta lại nghe tiếp nhé. Old MacDonald
had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a pig. E-I-E-I-O. What does a pig say? Quack? Tweet, tweet. Ít chít. No, no. Oink. Ôi. With an oink, oink here and an And an oink, oink, oink oink there. there. Here an oink, there an oink, everywhere an oink, oink. Ok, đây là con gì nhỉ? Chúng ta lại có bạn gì tiếp theo? Đúng rồi, con lợn, đúng rồi, giỏi quá. Cái con lợn này có màu gì nhỉ? Màu hồng ạ. Ồ, đúng rồi. Rồi, thế bạn lợn màu hồng này kêu là gì nhỉ? Kêu là gì đấy? Có phải là quác quác không? Ôi, ôi, ôi. Đấy, con phải nhìn rõ để con trả lời cô đúng nhá. Nào, thế bây giờ chúng ta sẽ giả vờ như bạn pick đấy nhá. Như này, and ôi, ôi. Ngoay, ngoay. Ôi, ôi, ôi. Đúng không? Giỏi quá luôn. Như vậy là bạn ấy là bạn gì nhỉ? Bạn pick, đúng không? Ôi, ôi. Nào, ôi, ôi. Đúng rồi, giỏi quá. Mình lại nghe tiếp nhé. Ok, nghe tiếp nhá. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. And on that farm he had a sheep. E-I-E-I-O. What does a sheep say? Sheep, Cluck, cluck. quack, quack. Oink. Oink, oink. Ba. Và With a ba ba here and a ba ba there. đúng rồi, là gì nhỉ? Là gì nhỉ? Cô vừa nghe con nói đúng rồi. Đúng rồi, rất giỏi luôn. Chính xác, Khoan Hồ. Đúng rồi. Rồi, từ tiếng Anh là gì nhỉ? Sheep. Đúng Sheep, rồi. đúng rồi. Ok, rất là giỏi luôn. Đó, hai phạt ạ, đập tay Còn vào. đây là con Nào, cừu kẻo này. dê với cô kìa. Rồi, con đập tay với cô ấy nào. Đúng rồi, giỏi quá. Rồi, nghe nhá. Chúng ta vừa có đây là con sheep và kêu là ba, đúng không? Bây giờ nghĩa sẽ nghe. Đúng rồi, giỏi quá. Here, Chi tiết here a nào. ba, there a ba, everywhere a ba ba. Old MacDonald had a farm. E-I-E-I-O. Tại sao cô không gọi Old con cừu MacDonald là màu gì? Thế con cừu màu gì? Tự dưng cô quên mất. Con có thể kể cho cô con cừu màu gì không? Màu trắng á, nói to lên nào, nói to lên nào, nói to Màu lên. Đúng rồi. Cô nghe thấy rồi. Con thấy màu trắng đúng không? Bạn ấy có màu trắng đúng không? Nghe thì tin của cô Linh. Không phải cô Linh đâu, chỉ có cô Thu Hà thôi. Con đang nghe thấy của một cô giáo khác. Ở đây cũng có một cô khác đang dạy. Ở đây không? Có nhiều bạn học giống như con bây giờ. Nào con ngồi xuống, nghiêm túc, nghiêm túc. Này, cô tắt đi nhá, để con có thấy xem có cô Linh không nhá. Có không? Không có đúng không? Lúc nào cho cô xem cô Linh là cô nào nhá. Cô Linh là ai mà để con nhớ, thế cô cũng muốn được con nhớ như thế. Sau cũng nhớ cô như thế nhá. Ok. Cô giáo dạy Zoom đầu tiên của con. Rồi. Mình cùng nghe tiếp nhá. E-I-E-I-O. And on that farm he had a duck. E-I-E-I-O. What does a duck say? Meow? Meow. Moo? Moo. Quack, quack. Quack, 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 quack. A quack, quack here and a quack, quack there. Here a quack, there a quack, everywhere a quack, quack. Okay. Rồi. Now, what animal is this? Bạn này là bạn gì? Con vật này là con vật Con gì? vịt. Đúng Con rồi. vịt. Đúng rồi, chính xác. Và chúng ta sẽ gọi là duck. Duck. Đúng rồi. Wow. Quack, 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 Wow. quack, quack. Nghe rất là tốt luôn. Đúng rồi, giỏi luôn, lại còn phát âm đúng nữa. Em ơi, không phải bạn nào cũng nói được đâu nhá. Rất là giỏi luôn đấy. Ok, thế bạn này màu gì? Bây giờ cô nhớ rồi, bạn này màu gì? Bạn duck màu gì? Màu trắng. Đúng Màu trắng rồi, à? màu trắng. Nào,
Ok. Bạn này màu trắng này và bạn này là duck. Thế còn bạn ấy kêu như thế nào? Kêu như thế nào nhỉ? Quack, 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 quack. Đúng rồi, chính xác luôn. Ok, nghe nốt nhá. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on that farm he had a rooster, E-I-E-I-O. What does a rooster say? Ribbit? Ribbit, Meow? meow. Cock-a-doodle-doo? With a cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doodle-doodle-doodle-doodle-doo. Ok, hơi dài hơn một chút đúng không? Thế con có nghe được là bạn ấy kêu như thế nào không nhỉ? Chu lơ chu lơ chu. Nào, chúng ta còn có cock-a-doodle-doo, Hot hot. cock-a-doodle-doo, cock-a-doodle-doo. Hacker du du du. Du du du. Hacker du du du. Yes. Đúng rồi. Ok, rồi. Nào, như vậy thì mình vừa nghe thấy bạn này là bạn gì nhỉ? Con vật này là con vật gì? Gà ạ, con phải trả lời rõ ràng cô mới nghe được. Đây là con gà. Đúng rồi, chính xác luôn. Nhưng bạn gà này có vẻ có nhiều màu nhỉ? Con có nhìn thấy bao nhiêu màu con kể cho cô nghe nào? Chỉ những màu gì? Màu đỏ. Đúng Rồi đến lúc rồi. là màu cam. Đến Đúng lúc là rồi. màu đen. Đến Đúng lúc là rồi. màu trắng. Đến lúc Đúng là rồi. màu xanh. Đúng Đến rồi. lúc nữa. Giỏi quá, rất là giỏi luôn. Thế con thích màu nào nhất? Gì? High five. Dê kìa, dê kìa. Rồi. Ok, giỏi quá. Nhẹ thôi không cô đau ấy. Nhẹ thôi không cô đau ấy. Được chưa? Đấy, chỉ như thế này thôi thì cô mới không bị đau, chứ con như thế này là cô đau ấy. Được chưa? Đấy, đấy. Thế mới yêu thương cô chứ đúng không? Rồi, giỏi quá. Rồi. Rồi. Đặt Thế- rồi. Lại tiếp tục nào. Nào. Cô lại hỏi tiếp kìa. Rồi, thế vừa nãy chúng ta vừa đi qua hết tất cả các con vật rồi. Thì bây giờ con có nhớ được xem là bây giờ con nhớ Đây được là các con bạn. chó. Đúng rồi, bạn này là con chó Con đúng mèo. không? Đây là con mèo. Còn đây là con kìm. Đâu phải? Con Bò. Con bò. Con bò. Đúng rồi, con bò. Bạn đang chạy nhảy đúng không? It's a dog. Dog. Con chưa nhìn thấy. Nào. Con chưa nhìn thấy á? Quá. Con mới nhìn ảnh ba con đầu Ở đây tiên. con bật qua rồi. Where are you? Con đâu rồi? Chạy cùng với bạn dog à? Con đây. Oh, à. Ok. Rồi, con có nhìn thấy bạn chó đang chạy quanh không? Có. Ok. Bạn đi chơi. Dù bạn đi chơi. Ok. Rồi, thế con có thể nói cho cô được không? Nào, dog. Dog. Ok, thế bạn dog này bạn ấy kêu là gì? Bạn ấy kêu là gì? Yes, that's right. Okay, how about meow? Meow. Ok. Rồi, thế như vừa nãy mình nói bạn meow ấy thì mình có nói là bạn gì nhỉ? Bạn ấy là gì trong tiếng Anh nhỉ? Con có nhớ không? Là gì nhỉ? A cat. Đúng rồi, đúng rồi. Đúng rồi, cô nghe thấy rồi. Giỏi quá. A cat. Nào, mình có. Đúng rồi. Nào, bật mạnh lên cho cô một xíu nữa. Cat. Nào, có letter T. Oh. Đâu rồi. Nào. Nào, sẽ ú à với cô nhá. Ú. Ú à. Where are you? Nào, ú à với cô nào. Ok. Nào, con ngồi đằng trước thì cô mới nhìn thấy chứ. Rồi. Ok, giỏi quá. Nào, con có thể nói cho cô. Cat. Ok, rất là tốt luôn. Giỏi quá, Khoan Hô. Để con vừa tìm thấy một cái lông này. Mẹ nghĩ là nếu như cô hỏi mà con không lắng nghe cô sẽ buồn. Nào, con ngồi nghiêm túc. Cô trò mình cùng học vui một chút nữa thôi nhá. Tầm khoảng 5 phút nữa thôi nhá.
chúng ta sẽ cùng xem nó có mấy bạn nữa ở đằng sau cơ. Nếu như con không nghe hết bạn ấy thì bạn ấy sẽ nghĩ là con không thích bạn ấy. Bạn ấy buồn đấy, đúng không? Thì con mà không có ai gọi tên con thì con cũng buồn mà, đúng không? Thì bây giờ các bạn ấy cũng muốn được gọi tên, mà bây giờ con gọi tên cho các bạn ấy nghe đi nào. Con gọi tên được không? Bây giờ cô đọc trước xong con gọi tên các bạn ấy sau nhá. Cùng vui với nhau được không? Ok, yes. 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 Ok. Ok, giỏi quá. Rồi, cô sẽ đọc trước nha. Nào. Yeah. Yes. Ok. Rồi, cô sẽ đọc trước nha. Chúng ta sẽ có cat. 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 Ok, rất giỏi luôn, xuất sắc. Rồi, tiếp theo nha, bạn tiếp theo sẽ được gọi tên là ai đây? Cow. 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 Đúng rồi, giỏi quá. Cow là con gì nhỉ? Cow. It's a cow. Cow là gì? Cow là gì? Cow là gì đấy? Là con gì nhỉ? Con gì đấy con? Con là con gì kìa? Không biết. Con không biết á? Thế con gì mà kêu moo? Moo. Đúng rồi, con bò đúng không? Kêu moo. Nhớ không? Nhớ không? Gì bạn ơi? Ừ? Là gì bạn ơi, bạn ơi, bạn ơi. Tôi đã quên mất rồi. Tên là bạn ấy là bạn cow, con bò đúng không? Tôi sẽ kêu là moo. Ok. Nào, thế thì bây giờ nha, mình sẽ cùng đi sang tiếp theo để cùng xem là chúng ta có con gì nữa nhá. Next. Oh, có bao nhiêu con vật ở đây nhỉ? Có bao nhiêu? Next, có bao nhiêu con vật ở đấy? Con thấy có bao nhiêu? 1, 2, 3. Ok, three. Three. Có 3, số 3 là three. Ok, rất giỏi luôn. Đó, cô nghe thấy được rồi. Đúng rồi đấy, không phải ngại đâu. Chúng ta đang nói đúng rồi mà, đúng không? 1, 2, 3. Thế cái cánh của con có bao nhiêu cái đường? Rồi, thế con nhìn cái cánh của con đấy xem rằng con có bao nhiêu cái đường ở đấy? Có bao nhiêu cái đường kẻ ở đấy? Cái cánh của con đâu? 4 đường ạ. Cô đang cánh của con có mấy đường kẻ nhá? 1 Con nói trả lời cô đi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 luôn. Thế là trùng với tuổi của con à? Đúng rồi ạ. Đúng không? Ôi, hay thế nhở? Đấy, thì bảo sao mà lại thích cái cánh thế? Hóa ra là cùng tuổi à? Giỏi quá. Thế bây giờ hôm nay mình cũng học 6 con vật đúng không? Lại cùng với tuổi nữa rồi. Có 6 con vật đúng không? Đó, thế chúng ta lại vừa học cái con nào. Con này là con gì nhỉ? Con mà đang bỏ mũ ra chào con này. Cái ảnh chưa Ảnh chưa chuyển nữa. Đấy là con chim. Đây, thế để cô mở như thế này. Cô mở như này thì con có nhìn thấy không? Rồi ạ. Đúng rồi. Ok. Rồi, Nhưng mà thì con con không biết tại sao con gà nó lại bay được nhỉ? bởi vì bạn ấy có cánh. Giống như cái con chim nhỉ? Nhưng mà bạn chim bạn ấy nhỏ hơn nên chắc bạn ấy bay được cao hơn chẳng hạn đúng không? Phải không? Đúng rồi. Nào, vỗ tay. Vỗ tay. Ôi, rồi, tiếp theo nhá, gọi tên thêm 3 bạn nữa để cho bạn ấy cùng vui nhá. Rồi, chúng ta sẽ có bạn, đây là bạn vịt đúng không? It's a duck. Duck. Rồi mình sẽ Nào, con có thể nói cho cô được không? Duck. Đúng rồi. Wow, rất giỏi. Ôi, ngạc nhiên luôn nha, giỏi quá. Rồi. Hỏi ra gì? Không mẹ lại mỏi tay rồi. Nói đúng như vậy bạn ấy rất là vui luôn đấy. Đấy là duck, đúng không? Bạn ấy kêu như nào nhỉ? Duck kêu như nào nhỉ? Quack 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 Giỏi. quack. Đúng rồi, chính xác luôn. Thế còn oink oink, oink oink, oink oink là bạn. Đúng rồi. Đúng rồi, lợn là pig. Nào vỗ tay. Vỗ tay. Hoano. Nào, tiếp theo nhá. Nào, chúng ta sẽ có pig. Nào, pig. Nói bạn ấy bé đấy, vừa nãy bạn đáp bạn nói to như này. Mà bây giờ, ui, giỏi quá. Giật mình. Ok, lại high five cái, lại vỗ tay cái nào.
Yeah, giỏi quá. Đấy bạn ấy như thế bạn mới vui rồi đúng không? Rồi, và bạn cuối cùng sẽ là hen. Hen à. Đúng rồi, giỏi luôn. Đó. Hen là con gì nhỉ? Còn bạn hen này có cái cánh có giống như của con không? Có. Đây, Có. đây, đây. Đây ạ. Ừ. Giống đúng không? Giống cái nhưng mà nó khác cái gì nhỉ? Có phải khác màu không? Có ạ. Ừ. Nhưng mà nó là hơn màu. Ừ. Ok, hơi khác màu một chút đúng không? Đây là màu gì? What color is it? Đây là màu gì con nhỉ? Đây là màu gì? What color is it? Đây là màu xanh. No. Màu xanh là của con, nhưng mà của con vật này cơ là màu gì? Còn đây là con màu. Màu gì nhỉ? Màu vàng Màu hay nâu là với màu nâu? Màu cam. màu nâu với Đúng rồi, giỏi quá. Thế nước uống gì cũng có màu cam. Nước gì? Nước gì? nước lọc là nước màu trắng. Đúng rồi, nước lọc là nước màu trắng. Thế nước gì lại có màu cam nhỉ? Nước gì nó màu cam bao giờ? Nước gì có màu cam á? Con chưa được uống pha đâu. Đó chính là trà sữa. Trà sữa. Trà sữa vị cam nên có màu cam. Đúng không? Đúng rồi. Giỏi quá luôn. Rồi, như vậy nhá, chúng ta sẽ cùng xem lại một lần nữa xem chúng ta sẽ có những con vật gì nào. Đầu tiên, mình có bạn gì đấy? Bạn gì đấy? Đây là con chó. Đúng rồi. Tiếng Anh. It's a dog. Duck. Dog. Dog. Đúng rồi, chính xác. That's great. Okay, so how about number 2? Number 2, it's a cat. Cat. Cat say. Nó kêu như nào nhỉ? Nó kêu như nào? Cat say. Yeah, that's great. Rồi, tiếp theo. Oops. Nào, nốt nào. Where are you? Mèo. Ok, Mèo lại đi tìm chuột à? Rồi, thế bây giờ bạn Mèo lại đi tìm bạn bò nào. Mèo đi tìm bò nào. Bò kêu gì để Mèo tìm? Bò kêu như nào? Đúng rồi, giỏi quá. Ok, so it's a cow. Cow. Ok, giỏi quá. Rồi, tiếp theo nhá. Chúng ta có con gì ở giữa đây nhỉ? Oink oink. Oink. Là con Yes. là con pig. Ui, giỏi luôn. It's a big. Yes, that's great. Nào, lại phải đập tay cái thôi, giỏi quá. Đập tay cái, giỏi quá. Mano, chính xác luôn. Ok, thế còn bạn gì? Bạn gì có đôi cánh như này, đang nhảy múa đấy nhỉ? Màu Bạn gà. bạn gà, đúng rồi. Nào, con nhìn ở đây nào. It's a gì ở đây nhỉ? A hen. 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 Ok, it's a hen. Này, lại một lần nữa nào. No, bạn ấy sẽ buồn đấy. Nào, con sẽ nói là gì nhỉ? It's a hen. Rồi, đúng rồi, giỏi quá. Và bạn cuối cùng nào. Cuối cùng thôi. Quack quack. Quack quack. Quack quack. Quack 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 quack. Con gì nhỉ? Không phải là dog mà là gì nhỉ? Quack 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 quack. What is this? Trong tiếng Anh nó là gì nhỉ? Duck. À, đúng rồi. Nào, mẹ vừa nói là rồi nào, con nói cho cô nghe nào. Nói to nào. Duck. Nào, thế bây giờ cùng nói to nhé. Vừa nãy con nói như thế này. Bây giờ chúng ta nói như thế này được không? Vừa nãy nói như thế này. Bây giờ nói như thế này. It's a duck. Để cô vỗ tay nào. Nói nốt một câu cuối cùng để cô vỗ tay nào. It's a duck. Duck. Đúng rồi, giỏi quá. Phát âm rất tốt luôn. Chính xác luôn. Hello. Ok. Thế nhá. Thế hôm nay mình chỉ nói thế thôi nhá. Mỗi ngày nói một chút thôi. Ok. Ok. Nào,
Thế con thank you cô và con tạm biệt cô nào, chúc cô ngủ ngon nào. Chúc cô ngủ ngon. Không bằng tiếng Anh. Thank you thế nào nào con bảo. Rồi con giới thiệu lại một lần nữa đây nào. I love you. Yeah. I love you. Love you too. Con giới thiệu lại một lần nữa cho cô khỏi quên con nào. My name gì nào? My name Quang Thủy. Xong cô, Thế con có hỏi nhớ lại cô bằng tiếng Anh đi. Con ở nhà thì mẹ con hay gọi con tên là Tôm. tôm. Thế có phải là tại vì con thích ăn tôm không? Ngày xưa con cong như một con tôm. Và bây giờ con hỏi lại tên cô bằng tiếng Anh đi để con không bị quên. Con hỏi thế nào nhỉ? Hỏi con biết mà. Thế nào? What? Con hỏi con Your? What's your? What's your? Không biết. What's your name? Con What's hỏi your name? con hỏi cô đi. What's your name? Cô Hảo Linh à. Thế cô trả lời trước con hỏi sau nhé. My name is Hà. À. Yes. No. Hà Linh. No. Hà gì à? Cô chỉ là Hà thôi. Thu Hà. Thu Hà. Yeah. Thế thì nếu như mà cô bảo gọi là Thu là thì là mẹ con hay Thu điện thoại con đấy. Cô tên là Thu Hà. Con nhớ nhá. Để mai gặp cô con nhớ tên cô. Đấy là cái lịch sự. Con nhớ chưa? Nào, nhớ nhá. Nào với cô nào, con như nào với cô nào? Hay là cô bao giờ cô lại dạy cho con bài YouTube đi. Và YouTube. Hôm nào lại cho con xem YouTube ha. Mai hoặc là ngày kia sắp xếp thì cô sẽ lại dạy con bài YouTube nhá. Ok. Bây giờ con sẽ thế nào với cô nhỉ? Cô sẽ khoanh tay và cảm ơn con trước nhá. Cô khoanh tay cảm ơn con trước nhá. Thank you. Nào, thế con cũng cảm ơn với cô nữa nào. Khoanh tay và cảm ơn cô nữa nào. Thank you. No. Không nghiêm túc. Nào, thank you cô một cách nghiêm túc để là tạm biệt cô nào. Thank you. Ok. Goodbye. Good night cô gì nhỉ? Good night. Thôi khó quá. Đúng rồi. Giỏi quá, thích quá. Nhớ cô rồi. Rồi. Thế là hôm nay cô ngủ ngon rồi. Goodbye. Chúc con ngủ ngon. Dạ. Rồi, cảm ơn con, cảm ơn mẹ nha. Cảm ơn em. Dạ vâng, em cảm ơn chị nha. Có gì thì em sẽ bảo cô Thảo liên hệ với chị sau chị nhé. Ok, chị cảm ơn em. Dạ vâng, em cảm ơn chị nhiều. Đây là chị